also coughing. It's coughing. No, the piece of ice went down my throat. Really? You can eat local food. Yeah. Yes. Faux japonais. Hello, you buy tiger balm? Which way? Straight? We go straight? Yes. Hello, you buy tiger balm? I'm gonna see the dog. Walking here have a river. Okay. Oh, that's nice, huh? We'll do it. Take charge. How much? About 70. 70. 70. Okay, let's see. He's coming? Yeah. Where is he? Oh. Oh, nice. Oh, this is the river. Yes, this is the river. Wow. Nice. Tiếng Việt. Thì không? Đồng không? Ôi, có tiền công ngon kìa. Có bận cái này kìa. Đây này, cái này. Chỉ có 2 miếng hả? Đây. Đi có hoa đen thôi chứ thằng bé không có đi hồi số 4.
side, come this side. Local food. What is this? Local food. We'll have later. Okay, we'll go walk first. Okay? Đấy. Đi theo điện được đến Ba La đảo khách đấy à? À đang ở phố cổ đấy, dắt khách đi dạo đấy. Ăn đô. Đi ngồi trong xe em làm gì mà có, đi dạo cho vui chứ đâu ngay đi bộ đi chứ nổi chân. 要蛮多台湾有买这个， Không có,谁有？ khách chân máy hồi trưa. Quán chảo xì chứ mấy. Ui, lần sau nó cảm giác thời, đừng có về đâu nữa. Này bố nó cả đẹp chí. Mẹ. Ô. Đồ lắm chứ có. With your friend. Huh? Your friend. You stop there? Oh. Take a photo. Yeah, it's taking up Một more. gò mắt dắt đi mà anh nói là để anh đi làm việc nhân viên cho. Rửa máy mà đi đấy chứ. Này năm 193 đóng Vân Dưa đi ra đó. Ôi để rong phúc sẽ khác. Hay là trên tay đó. Rồi rồi chịu. Anh đi giá 600 đây mà đi có Vân Dưa được. Quá hay. Đây là 193 đóng Vân Dưa đi ra rồi. Có nhớ một thùng nhưng mua 2 thùng 2 người 6 xì tam hồ thùng xì nhỏ rồi nhỏ đi cuộc đi là dữ rồi đi cuộc đi tiêu bá mấy chục thôi chứ. Quá hay. Không lên mạng này 선생님 조금만 먹어요. 나는 썸트 이거 됐잖아. It's a long market. Yes. How many kilometers? No, 1 kilometer, about 1 kilometer. Wait. What's that? I think this side's got more room on. Where that? gì đẹp hơn sao à gì à đẹp hơn sao 이거 무슨 뭐에 한국이라고 Side is also beautiful.
straight. Yes. Straight is also good. Yes. Yeah, but this side is better. Let's go. You take photo 10,000 one person. Oh my God, really? Yes. To do you or? I already took a video. No, I mean if you wanna be in the photo, you have to pay 10,000. 10,000 person. You can take as much as you want. Yeah. You can take many. Yes. You take money for. You have to go inside or outside. Inside. One person. 10,000. Outside? Outside it's free. Inside. Outside. Free. Outside free. If you sit here, 10,000. No, I don't want to sit. I left Bên trên đi nhá, có đợi. Đúng quá nhỉ? That's outside. One maximum. Maximum. We'll take U-turn. We'll go back. Yeah. There are more good places that side. Yeah. Oh, lights. Yes. If you want, we are working here. If you want, we are working here. If you No, want. chalo. Ah, okay. Same thing everywhere. When fast. When fast. Oops, sorry. Hey, we'll take photo here. Yes. Which one is it? This one or that one? Here or here? Okay. If you like.